vợ chồng này thì được đồ chưa mà ngồi ăn thoải mái thế? Thế bây giờ nếu mà cậu cảm thấy lo cho tài sản của mình thì bây giờ cùng nhau lên báo công an thôi. Được. Em đang nghĩ bây giờ em đang thấy chỗ này nó hơi lạ một chút. Bởi vì là cái em kia là không hề quen biết gì với vợ chồng em đâu. Nhưng mà tự nhiên lại gửi đồ cho, là nhờ vợ em cầm cái túi đồ đấy về cho người quen của em đấy. Thì bởi vì tôi thấy chị này quen thì tôi gửi nhờ thôi. Còn một điểm nữa. Điểm nào anh? Em nhá, bây giờ tài sản của em có giá trị nhá. Trước khi em nhờ cho vợ anh cầm về cho người quen của em thì ít ra thì em cũng nói là ở trong này có những thứ này. Em nói luôn nha, nói luôn này. Bây giờ các anh mà tìm không ra, một là anh chị này đền bù cho em. Thì bây giờ khi mảnh đất đấy nó đang trị giá bao nhiêu tiền thì anh chị ấy phải bồi thường cho em. Vợ ơi, cái cỏ này nếu mà mình không làm nữa, để mai kia anh khỏe anh làm cho. Trời nắng nóng lắm. Đỡ một tí rồi, chẳng qua bây giờ cảm giác nó vẫn hơi như kiểu có cái gai đâm ấy. Trời nóng này, thế để anh với con đi mua ít hoa quả để ăn nhé. Làm từ từ nhé, anh mệt từ nghỉ đi. Với lại không thấy cái thằng em kia đến nhỉ? Hay là nó giở trò định làm cái gì nhà mình thôi? Tôi thấy bảo không thấy đến đâu. Đấy, anh bảo rồi mình cứ ở im thôi, đừng làm gì cả. Khi người ta mất đồ thật thì người ta không bao giờ thấy đâu. Mất đồ giá trị như thế có mà người ta để cho mình yên chứ. Cái vợ làm từ từ nhé, anh chạy đi mua hoa quả về cho vợ ăn. Đấy, và bố đi nhé. Bố đi mua hoa quả để ăn nào, đi mua quả nhé. Bye bye mẹ. Bye bye mẹ đi. Con để bố đi mua quả ăn nhé. Đi mua quả để con mẹ ăn nhé. Với em bé mà không bế được.
đỡ nghỉ ngơi và ăn học bóng nghỉ đi đó. Không ngon. Cái con mà không mất thời rồi. Em lấy cái rổ để đựng quản. Ngồi đấy nhá. Cái tay bên phải không muốn nhấc được. Nóng lắm con nhỉ. Mệt chói không? Cho để bộ chuyện này nhá. Mệt chói lắm. Cắt sắp mưa sau nóng thật đấy. Em có can được. Nè. Không phải kem đông lạnh đâu, cái này là kem khô thôi. Kem khô thôi. Ăn thoải mái. Em tưởng là kem lạnh à? Không phải. Nè ăn, mẹ ăn đi. Ăn đi. Mọi lần được thích mà. À vị dâu mà, cái này là vị dâu. Vị quả dâu ấy. À. Mua đúng cái que mà vị dâu, bây giờ chắc nó không thích nó. Dâu ăn chắc không khẩu vị. Hai em kia nó đến kìa. Ây da, hai vợ chồng này thì được đồ chưa mà ngồi ăn thoải mái thế? Làm gì mà Hả? từ tận bên kia chưa đến cổng nhà đã ra thấy nói chuyện rồi. Thế bây giờ thấy anh chị ăn uống thoải mái thế, tìm được đồ chưa nhỉ? Hiện tại thì chưa. Giờ anh chị ăn uống thoải mái này, đồ thì không đi tìm. Và chiều nay tôi lùng sục khắp nơi. Bây giờ anh bảo này, em cứ ngồi xuống đây. Được. Cứ ngồi xuống đây. Bây giờ muốn tìm thấy cái đồ của em bây giờ ấy, chỉ có lên cùng nhau lên gặp công an để trình báo công an thì nhờ người ta tìm cho thôi. Bây giờ em cứ bảo là không cho lên gặp công an thì trình báo công an thì biết tìm ở đâu. Xong rồi bây giờ anh chị biết tìm ở đâu bây giờ? Người ta giật ở ngoài đường bây giờ hỏi ai? Em là người mất đồ em phải chủ động chứ. Cái vấn đề là giấy tờ tôi cũng đang có suy nghĩ vì pháp lý. Thế Thôi thì, được. thế thì sáng nay anh bảo là tình hình như thế thì em bảo là em cho đồ vợ anh cầm, thế bây giờ bị giật mất rồi thì cùng nhau đi báo công an thì không chịu. Thôi được, thế thì cùng nhau lên báo công an thôi. Bây giờ lên báo công an thì nếu mà công an mà tìm không ra ấy thì hai vợ chồng anh chị xem xét thế nào. Một là đền bù cho em, hai là chịu công an điều tra pháp lý các thứ. Không bây giờ mất đồ rồi. Bây giờ em có biết, có khẳng định là công an người ta sẽ tìm người ấy không mà em nói gì? Tôi không biết cái vấn đề đấy, nhưng mà đấy là do bên công an. Bây giờ anh chị làm mất rồi. Ngồi đây ăn uống thoải mái, tôi thì tìm lục sục cả buổi chiều. Thế bây giờ nếu mà cậu cảm thấy lo cho tài sản của mình thì bây giờ cùng nhau lên báo công an thôi. Được. Thế thôi, chứ có cái gì mà khó khăn đâu. Bảo từ sáng không chịu thì anh chị đây bây giờ anh đây còn ngã đau hết bên vai bây giờ. Vừa mới nghỉ ngơi bây giờ mới đỡ một tí này. Đi thì cùng nhau đi thôi. Tôi cũng tưởng là anh chị cũng lùng sục đi tìm cùng nhau, ai ngờ đâu ăn uống thoải mái đấy, cùng nhau lên báo công an thôi chứ giờ không thể để được như thế được. Thì mất đồ của mình thì bây giờ cậu mất đồ thì cậu phải vội chứ. Bảo cậu đi không đi, bây giờ bảo tôi đi tìm, biết tìm đâu. Thế thôi, nhanh nhất là đi tìm công an để công an người ta còn có kế hoạch người ta đi tìm. Mình làm sao mà tìm được bây giờ.
cái đội cướp giật ngoài đường giờ biết thế nào được. Cùng nhau lên báo công an thôi, nhưng mà tôi nói trước này, bây giờ công an mà tìm không ra đấy, anh chị phải đền bù cho tôi hoặc là bồi thường như nào đó, còn không anh chị Rồi, phải làm thế nào đấy đi. cậu không phải lo đâu mà. Cứ lên đến đấy trình báo với công an như thế, sự việc như thế thì nữa đi. Rồi người ta có biết tự tìm cho. Chứ không phải là chưa đi trình báo gì cả đã đi trước vấn đề rồi. Thôi nhá, cùng nhau đi thôi. Đừng gì vội vàng thế. Đi đồ tôi mất mà. Đi hai vợ chồng mình đi. Nào vợ ơi, em bé bây giờ khoai trông rồi bế đi qua nhà bà xong rồi cho ông bà trông được. Mà đi đi chơi với bà nhé. Với bà nhé. Đấy nhá. Đi cầm điện thoại của anh kìa. Rồi đi cầm điện thoại nhé. Chào anh. Vâng. Rồi đi. À. Để chị ngồi đi. Anh chị lên đây có việc gì không? Em này, em thì thưa với anh là hồi sáng ấy, thì em có chút việc thì gọi là mất đồ ấy, thì thưa với anh là sáng nay em đang trên đường đi xuống nhà người quen thì không may xe bị thủng, thì em có gửi túi đồ cho chị này để chị mang xuống, thì trong quá trình mang xuống thì chị có làm mất của em rồi, thì bây giờ em muốn trình báo với các anh là để báo cáo cái sự việc là bị mất đồ, bởi vì trong cái túi đồ của em thì chứa nhiều giấy tờ quan trọng, nên là em cũng mong muốn là tìm sớm sớm để em còn xử lý công việc của em. Vâng. Cụ thể hơn là cái trong túi là có những cái đồ gì? Thưa anh là trong cái túi đấy là có sổ đất đang tranh chấp ấy. Thì hồi sáng nay thì em cũng định báo công an rồi, nhưng mà đất tranh chấp không dám báo lên trình bày với các anh, thì trong chiều nay ấy, thì em với cả mấy chú ấy cũng đi lục sục khắp nơi rồi nhưng mà lại không có hiệu quả, thì lúc nãy em có ra gặp anh chị này, anh chị bảo là thì lên báo công an đi để công an hỗ trợ tìm kiếm, thì giờ em lên trình bày với anh như thế. Rồi, em đã trình báo thế là tôi sẽ tiếp thu vụ việc này. Rồi. Nhưng mà cho anh hỏi ý, có đúng như cái anh này là trình báo là mất đồ có đúng không? Thì cái em kia nói thế thì sự việc nó đúng là coi như thế, nhưng mà bây giờ Phát là đúng rồi còn gì nữa. nhưng mà bây giờ cái túi đồ ấy là vợ em bảo là
đúng là bị một người giật đi rồi. Vâng. Thế là cái người giật có phát hiện là ai không? Không biết. Tức Không biết là là không quen đúng không? không quen biết gì cả. Và em bảo là đang đi trên đường thì bị người ta giật túi thôi. Với lại Đâu ai biết được là chị giấu hay là người ta giật. bây giờ em đừng nói thế. Số vợ chồng anh không có làm cái chuyện đấy đâu. Bây giờ nhá, xin thưa anh thế này, cái chỗ cái túi đồ của em kia kìa bị giật ấy là cái lúc đấy em đang nghĩ, bây giờ em đang thấy chỗ này nó hơi hơi lạ một chút, bởi vì là cái em kia là không hề quen biết gì với vợ chồng em đâu, nhưng mà tự nhiên lại gửi đồ cho, là nhờ vợ em cầm cái túi đồ đấy về cho người quen của em đấy. Đấy. Thì bởi vì tôi thấy chị này quen thì tôi gửi nhờ thôi. Em bảo là gửi đồ cho chị này nhưng mà em có bằng chứng gì là có hình ảnh gì không để cho xem? Đã không, nhưng mà lúc đấy là xe hỏng ở dưới đường ấy ạ. Thì lúc đấy cũng không có hình ảnh gì. Thì lúc đấy là đang hỏng ở dưới đường. Thì có thấy chị này quen mặt. Với cả em biết chị đấy là chị đấy lại không biết em. Thế nên là em có gửi nhờ đồ. Đâu ai biết được là chị làm mất đồ của em nên là thành ra sự việc như thế này. Cái tình tiết này là xin thưa với anh là em thấy rất là lạ với lại đáng nghi chỗ này. Thường nếu mà người không quen biết thì không ai gửi đồ cho hoặc là nhờ vào cái gì cả, đúng không anh nhỉ? Tự nhiên này hôm nay vợ em đi làm về lại tự nhiên này gửi đồ cho rồi lại nhờ cầm về. Mà Em cái mới điều lạ đấy theo tôi nghĩ là thứ nhất là anh chị có quen nhau đâu mà lại gửi đồ Đúng như rồi, này được. đúng rồi. Mà cái đồ quan trọng như thế mà tại sao là lại gửi cho những người mà không quen biết này? Cái đấy là lúc đấy em vội quá rồi. Thì lúc đấy em dắt xe được một đoạn dài rồi. Thưa anh là ấy cũng nắng nóng ơi, thấy chị này cũng đi tiện đường thì em có hỏi là có biết chú này không, thì chị ấy lại gật gật. Thì em có biết là chị ấy bị cấm đầu, thì em biết là chị ấy tên như này tên như này. Thì đấy em hỏi là chị ơi chị có biết nhà của chú này không, thì cho em gửi ít đồ đi cho chú ấy. Thì bây giờ xe thủ người dắt xe được đoạn dài rồi thì mệt quá rồi, em mới vội quá nữa nên gửi nhờ. Thì cũng biết là chị ấy đi qua đoạn đường đấy rồi thì hỏi là chị ấy cứ gần gần thì em mới dám gửi chứ không thì bây giờ chị ấy ở cứ lắc đầu thì sao em dám gửi được. Bây giờ chị ấy gật gật thì em phải gửi thôi, bởi vì cũng đang vội mà. Theo tôi nghĩ là anh báo cáo như thế nhưng mà tôi nghĩ là anh nói như thế thì tôi cũng thấy vô lý ở chỗ đấy. Anh mà không quen cũng dám gửi đồ đấy, mà cái đồ trong khi đó cái đồ của mình là rất là quan trọng đúng không? Có giá trị. Có giá trị mà lại gửi về mà không quen biết thì theo anh nghĩ thì cái đấy thì cũng theo anh cũng thấy vô lý ở chỗ đấy. Mà nếu mà anh trình báo đấy thì báo cho tôi thì anh phải có cái bằng chứng gì để tôi biết làm việc, chứ còn nếu mà anh không có cái bằng chứng gì ấy thì tôi cũng anh không tin vào ai được đâu. Vâng thì nói tình tiết cái sự việc đấy thì lúc đấy đang ở ngoài đường thì không thể nào có hình ảnh được ạ. Thì bây giờ nhá, bây giờ em đang đi trên đường thì xe hỏng mất rồi, vội quá rồi, lúc đấy không nghĩ được nhiều, chỉ lo được việc là gửi đồ đi cho chú kia để chú kia xử lý công việc cho em. Thì dặn chị ấy là có biết là chị ấy có biết là chú ấy không, có đi qua nhà chú ấy không. Thì nếu mà chị không biết thì em không gửi đâu, nhưng mà chị ấy bảo biết, bởi vì là chị ấy nhìn người hiền lành thật thà, em tin tưởng được thì em gửi nhờ đồ. Bây giờ chị ấy làm mất rồi thì bây giờ chị cũng phải có lý do nào thích đáng chứ. Bây giờ cứ bảo là mất rồi thì em không tin tưởng được, bởi vì bây giờ
em đâu biết là chị ấy đến nửa đường chị ấy mở ra thấy giá trị chị ấy cất vào đấy à, hay là dần dựng cảnh gì Bây giờ sao? nhá, anh mà không có cái bằng chứng thì chúng tôi không biết làm việc đâu. Đấy. Mà anh nghĩ là chắc là anh lại vu oan cho chị này thôi. Thế Em sao không nào lại- thể nào vu oan không được, biết bởi vì- lại công nữa thì lại dám đủ đồ thì Bởi vì hôm nay cũng lùng có sục. ai tin không? Hôm nay cũng lùng sục khắp nơi rồi, hỏi người quen này kia hết rồi, thì với cả cái giấy tờ đấy nó có giá trị rất lớn với em. Này nếu mà nói ra thì sai là sai ở chỗ em này thôi. Rồi. Thứ nhất là không quen, thứ hai là chắc là phải có mục đích gì nhằm vào gia đình em thì mới làm thế. Theo em nghĩ là như thế. Bởi vì Anh nói thế rất thì là cũng lạ. được, bởi vì Rõ ràng anh thấy rất là lạ mà. lúc đây tôi cũng đang vội, tôi không thể nào mà suy nghĩ được nhiều cả. Giờ vội đến mấy thì vội, riêng tài sản của mình cầm trên tay thì mình kể cả vội đến mấy cũng phải người quen tin tưởng thì hắn gửi. Đúng rồi, mình phải tin tưởng quen biết thì mình mới gửi được. Thì tôi thấy chị này quen, bởi vì tôi cũng biết chị này nhưng mà chị này không biết tôi. Em quen chứ vợ chồng anh có quen đâu. Thì cái đấy là vấn đề của anh chị, nhưng mà tôi thấy là chị hiền thật thà, ai biết đâu gia đình anh lại có ý xấu với tôi thì sao? Với lại là còn một điểm nữa, Điểm nào anh? em nhá, bây giờ tài sản của em có giá trị nhá. Trước khi em gửi nhờ cho vợ anh cầm về cho người quen của em thì ít ra thì em cũng nói là ở trong này có những thứ này quan trọng này, đồ có giá trị này, phải dặn vợ anh là cầm cẩn thận này thế này thế kia chứ. Ô, lúc đấy thì tôi cũng dặn với chị là chị đích thân đưa cho chú đấy nhá, thì chị ấy gật rồi. Thì bảo là dặn là đưa về đến đích thì là phải rồi, nhưng mà tôi hỏi vợ tôi rồi, tôi bảo là không thể nói gì cả, vợ tôi thì thật thà thôi, ai nhờ gì cũng giúp thì cứ cầm đi thôi, chứ ai ngờ đâu ở trong đấy có những cái đồ đấy. Thế bây giờ tôi nói ra thẳng thắn là đấy, trong cái túi đồ này có bìa đất nó 5 tỷ hay là bao nhiêu tỷ thì cái lòng tham anh chị trỗi dậy thì sao? Tôi không dám nói như thế được. Nói thế thôi thì Đấy, anh xem thế nào anh giải quyết cho em đi. Không Bây em giờ đấy, em mà không có cái bằng chứng gì thì anh cũng chịu thôi, không biết giải quyết gì kiểu gì đâu. Bây giờ, nhớ đâu thì em lại mưu kế để hại người khác thì sao? Đấy. sao em lại làm như thế được anh? Bởi vì em công việc của em đang vội mà. Em trình bày như thế rồi. Bây giờ anh bảo ơi em tìm bằng chứng thì tìm bằng chứng ở đâu? Thế bằng chứng của chị ở đâu? Bằng chứng của anh ở đâu? Bây giờ sao tôi lôi được bằng chứng ra? Bằng chứng của anh chị đâu? Đấy, anh xem thế nào chứ giờ bằng chứng của em không có, anh chị này cũng không có thì bây giờ chị là khả nghi nhất rồi. Một là chị lấy, hai là bị cướp giật thật. Thế nên là bây giờ em mới phải báo công an để các anh vào cuộc, các anh điều tra, chứ bây giờ các anh bảo em lấy bằng chứng đâu ra. Em cũng là người bị hại thôi. Đấy, anh đưa điều kiện thì tôi cũng nắm rồi, nhưng mà là anh chưa có cái bằng chứng gì. Anh Đấy, lôi bằng tôi chứng là- thì bây giờ nhà kia không có bằng chứng hiện đâu tại anh tôi nói chưa thế. kết luận là cái vụ việc của anh, nhưng mà rồi đó lên cơ quan của tôi sẽ có trách nhiệm, tôi sẽ cho người điều tra. Vâng. Đấy, kiểm tra xem có phải đúng đưa cái đồ này cho chị này không. Vâng, bây giờ em nói luôn nha. Nói luôn này. Bây giờ các anh mà tìm không ra ấy, một là anh chị này đền bù cho em. Thì bây giờ cái mảnh đất đấy nó đang trị giá bao nhiêu tiền thì anh chị ấy phải bồi thường cho em. bây giờ thì cũng phải để cho bên phía công an điều tra xem là tình tiết sự việc thế nào rồi Anh để em nói. Còn Vậy thứ là anh hai, phải để trong thời gian để chúng tôi sẽ điều tra. Vâng. Đấy, chúng tôi sẽ nắm xem tình hình là có đúng chính xác là như mà anh đã lên trình báo không. vâng, để em nói tiếp anh. Có Thì đúng cái thứ là hai, nếu mà anh cái đồ của anh mất không. Đấy. nếu mà bên phía công an các anh mà tìm không ra nhá, thì một là anh chị đền bù cho em, hai là em sẽ cho chị này vướng vào vòng lao lý, còn không em không thể bỏ qua chuyện này được. Bây giờ giá trị của cái túi đồ của em cũng đã dặn dò như thế rồi, giá trị nó bằng này thì em không dám nói ra.
nói ra thì sợ bị lộ này kia thì em không lấy được. Theo tôi nghĩ là anh bắt chị là đền bù là cũng không phải không đúng, bởi vì là anh mà gửi đồ, cái đồ của mình là rất là quan trọng đấy, tại sao là lại không quen biết đàng hoàng xong rồi gửi, xong là cứ gửi vào cái người mà Thì đấy là em biết chị này rồi, cái lỗi của anh đấy. thì đấy là em biết chị này Nên rồi, là cái việc chị này không biết em thì bây giờ em cũng hỏi là chị ơi, chị đi qua nhà anh chú Dương đấy không, thì chị ấy gật gật thì em mới phải gửi nhờ, lúc đấy vội rồi. Thế lúc đấy chưa nắng lắm thì lúc đấy thì sao mà nghĩ được nhiều nữa anh. Bây giờ anh phơi nắng ở ngoài 40-50 độ thì lúc đó với anh nghĩ kiểu gì. Nhưng mà anh nói này, em gửi đồ cho người nhà của em gọi là chú Dương phải không? Đúng rồi. Chú Dương sao lúc đấy em không nói, hỏi vợ anh hỏi rõ đi là nhà ở chỗ nào thì vợ anh mới xem là vợ anh có quen không, vợ anh mới gửi, vợ anh mới cầm nhận lời chứ. Bây giờ em cứ bảo nhà chú Dương thì vợ anh cứ tưởng nhầm là cái chỗ anh Dương ở chỗ đường rẽ vào nhà anh thôi. Ồ, như thế thì không được anh. Thì vợ anh cứ tưởng thế, vợ anh nhận xong là cầm đi. Bây giờ Em em có hỏi ơn thì ký vợ rồi. anh làm gì đã cầm. Bây giờ em hỏi ký rồi, chị ấy bảo gật thì em gửi nhờ thôi. Bây giờ chị ấy gật đầu rồi thì chị ấy bảo như này thì em mới phải bất đắc dĩ em gửi Với nhờ. lại nhá, anh bảo này, bây giờ cái chỗ sự việc này bây giờ em lên đây trình báo công an thì bây giờ cứ chờ cho bên phía công an điều tra xem ai là người đã lấy đồ của anh, với lại đồ của anh có phải chính xác là anh gửi không hay là mục đích khác. Tất nhiên Bây giờ là cứ phải chờ công an điều tra tất xem. nhiên là có phải đợi công an điều tra, có phải nghe theo phía công an chứ bây giờ Thì em chưa thể dẫn đi trước vấn đề được. Bây giờ em cứ công an chưa vào cuộc điều tra mà em đã chốt một câu bảo là nếu không tìm thấy cái túi đồ đấy, cái tài sản của em đấy là bắt vợ chồng anh đền bù, anh không đồng ý với vấn đề này đâu. thì bây giờ Anh tự nhiên có ai làm mất em thì chưa thể thấy nói đề gì đâu. anh nói thế buồn cười thật đấy. Bây giờ nhá, cái vấn đề người nào làm mất thì người đấy đền. Nên nhưng mà bây giờ đã đến đây thì công an phải điều tra rồi, công an kết luận thì mới dám, chứ bây giờ em nói trước thế thì bây giờ chả khác gì em làm như thế để lấy cớ để cho vợ chồng anh đền cho em à. Ồ rồi, thế bây giờ công an mà điều tra không ra thì lúc đấy bọn anh chẳng phải đến Không kia nữa. ra thì cũng phải chờ bên phía công an người ta kết luận quyết định xem. Bây giờ đã đến đây đến công an thì kiểu gì chẳng ra. Đấy, anh nghe sự Đấy. việc như thế nhá. chúng tôi sẽ tiếp tục cho người điều tra, cho anh em điều Vâng. tra đấy, nếu mà xem có đúng cái sự việc mà cho gửi đồ cho chị này thì chúng tôi sẽ xem xét lại. Thì Nhưng mà nó là đúng như thế rồi, tôi lên nghĩ đây thì- ai dám nói dối với anh. theo tôi nghĩ là anh trình báo như thế thì tôi cũng sẽ tiếp thu, nhưng mà tôi nghĩ cũng cảm thấy nó như thế nào là lạ kiểu gì ấy. Lại Đương thế nhiên nào người anh không quen mà anh cũng dám gửi cái đồ đấy, mà đồ trong khi đó cái đồ quan trọng nhất là mình tài sản của gia đình mà lại đi gửi những người không quen biết thì Cái này là đáng nghi nhất này. anh anh đấy thì nghĩ em lúc có- đấy em có- nắm nôi nữa. Thì em có hỏi ký với chị đấy rồi thì em Nếu trường hợp nếu mà người quen biết thân thiết nhau thì nó lại không vấn đề gì. đúng rồi. Đằng này Này, chỉ chị lại mỗi không bên quen phía em này bảo là quen vợ em thôi, nhưng lại- vợ em không quen, với lại kể cả em thì em gặp cũng không quen. Với lại là cái chị này là không nói được tâm thì em cũng anh cũng dám tin cậy mà gửi thì theo anh nghĩ cũng anh hơi bây nhiều giờ ấy. bây giờ nhé, em nói luôn này, bây giờ ví dụ như em biết anh nhưng mà anh lại không biết em, thì bây giờ anh có lấy đồ của em đi hay là làm mất đồ của em thì lúc đấy anh còn nhận ra em không? Nhưng mà thì ít ra nhá, ít ra thì em bảo là em quen vợ anh đi, vợ anh không biết em đi, thì đến nhà của anh thì ít nhất trong nhà của anh phải có người biết em Đúng thì rồi. mới ổn chứ. Bây giờ đằng này về đến nhà anh cả vợ chồng anh không ai biết em thì thành ra là em tự nói thôi. Thế Đúng rồi. em hỏi chị rõ ràng như Thế em bảo rồi. em không biết vợ anh thì vợ anh không biết em rồi thì cái đấy nó còn thông cảm được, nhưng mà đến người nhà của anh bây giờ đến nhà anh rồi thì cả nhà anh không ai biết em thì cái chuyện gì mới đi đã bị giật à? Thì Vợ đấy- anh mới nhận đồ từ tay em mới đi còn chưa được 20-30 mét đã bị giật đồ rồi. Thì bây giờ em hỏi cho chị ký như thế rồi, chị để người ta giật hay là anh chị làm giật? Bây giờ sao lại đi nói vợ chồng anh làm dựng cái gì? Không được.
Hay là anh chị dàn dựng để lấy đồ rồi? Cái này bây giờ tốt nhất phải để cho công an vào cuộc điều tra, chứ mình Cái này phải để chúng Không tôi thể có nói điều thế tra, nào. chờ thời gian tôi sẽ điều tra. Vâng ạ. Đấy. Bây giờ cái sự việc này là không tranh luận nữa. Bây Vâng giờ em cho anh một số thông tin của em. Em tên Khỏe anh. Lương Văn Khỏe. Em ở xã dưới thôi. Em ở xã dưới, em nói cụ thể hơn là ở xã nào? Em ở xã Bình Minh thôi anh. Mình nhỉ? thế là cách đây 2 xã đây nhỉ. Đúng rồi anh. Bao nhiêu tuổi rồi? Em năm nay em nót nghét 30. Để là 29 tròn. Em lấy vợ chưa? Chứ anh kinh tế chưa ổn định thì nhà chưa có. Thế công việc của em là người gì? Kinh doanh ạ. Được rồi, thông tin thì anh cũng đã ghi về đấy hết rồi. Vâng. Thì bây giờ anh cứ đi về được rồi. Đấy. Thì còn ở đây thì chúng tôi sẽ cho cấp dưới sẽ xuống dưới để điều tra. Thế bây giờ là khi nào có kết quả anh? Trong 2-3 ngày chúng tôi sẽ Không được anh, em này đang gấp. Ngày mai em phải lấy kết quả. Ngày mai, đúng ngày mai 3 giờ chiều. nếu mà cho thời gian gấp gáp thế này thì chúng tôi cũng không kịp thời gian đâu. Đấy. Sao lại không Cái kịp? vụ việc này Cơ quan bọn anh làm ăn như này cũng được. từ từ để cho thời gian chúng tôi sẽ điều tra, chứ còn anh khoảng ngay trong ngày mai thì chúng tôi sẽ chắc chắn là sẽ... Bây giờ phải công an xuống người ta điều tra rồi lấy thông tin, rồi vụ việc từ anh rồi các kiểu Thế bao nhiêu rồi công việc chứ kinh doanh của tôi liên quan đến giấy tờ đất thì làm như nào được anh? vội đến mấy cũng phải chờ cơ quan điều tra người ta làm. chờ tôi điều tra thì Thế bây giờ cái thời gian đợi chờ đấy thì Bây bao giờ- nhiêu tiền tôi kinh doanh thì thâm hụt thì ai bây biết giờ đâu. anh cứ bắt chúng tôi lấy lại được đồ của anh thì cũng phức tạp đấy, vì phải chấp nhận thôi. Trước hết anh phải điều tra từ chị này trước. Bây giờ bọn anh làm thế nào Thì ngày tôi mai sẽ phải có kết quả cho em. xuống sẽ xuống từng nhà từng người một sẽ đi điều tra ấy, hỏi. Đấy. Vâng, nhưng mà muộn nhất phải có kết quả này cho em. Không là em không chịu được đâu. Anh chị nhớ thì tìm lại cho em nhé. Không anh chị đừng có hàng yên với em. Em cứ bình tĩnh đi, cứ về đi. Cái vụ việc này theo anh nghĩ là khá phức tạp ấy. Thì cái người nó lên trình báo thì anh nghĩ thấy như thế nào kiểu gì ấy. Đúng rồi, em cũng cảm thấy như thế, bởi vì cái người này em thấy rất là Tình nghi là lưu kế làm kiểu gì xong em rồi- sợ là cái thằng em đấy là nó, ví dụ như là nó có cái việc gì liên quan đến nhà em chẳng hạn, thì họ muốn bày một cái trò ra để để lấy cái tiền chuộc thôi. Cái này chắc là có vấn đề, có cái mắc xích nào đấy như thế thôi, chứ không phải tự nhiên đi gửi đồ cho người lạ chứ nhỉ. đúng rồi, Không có chuyện anh đấy cũng đâu, đang nghĩ ở cái chỗ đấy. gửi cho người lạ rồi cứ bảo là vợ chồng em thì không quen, nhưng mà hắn lại bảo là quen. Thế này điểm rất là nghi rồi. Thôi rồi thì anh chị cứ đi về đi, chúng tôi sẽ lên phương án để mà điều tra. Vâng, thì Chắc anh chắn là chúng tôi sẽ điều tra sẽ rõ vụ việc này. Đấy, lúc đấy sẽ báo cáo cho hai vợ chồng em. thế là anh cố gắng giúp em làm rõ vụ việc đấy nhá. Vâng. Thì vợ em đấy không biết gì đâu, thật thà thôi, thì người ta nhờ thì cứ tưởng là chỉ là mang đồ đi cho người ta nhờ thôi, nhưng hóa ra thành sự việc lại phức tạp ấy. Rồi, lên đây chúng tôi sẽ có trách nhiệm để điều tra, sẽ làm rõ vụ việc. Anh cố giúp em với nhé. Vâng, được rồi. Nhà em thời gian này nhiều chuyện nhiều việc quá đi, hết việc nọ đến việc kia, Vâng. để lại cái việc này liên quan đến vợ em rồi. Em xin phép nhé. Vâng. Lần này nhá, chúng mày báo công an bằng khối. Cả tháng trời không tìm được. Lần này tao nhất định sẽ
cứu được anh trai tao. Tao phải nhanh chân hơn mới được. Anh trai cứ đợi em nhé. Nào đây. Em lo á? Lo cái gì? Cái sự việc này anh thấy lạ lắm. Em cứ bình tĩnh đi, không phải lo. Cái chuyện này thì bây giờ đi báo công an rồi thì công an người ta khác có phương án người ta giải quyết. Công an người ta điều tra là ra đâu mà. Thì cái túi đồ đấy thì bây giờ người ta bảo em giấu thì mình có được giấu đâu. Mình không làm gì xấu, mình không phải sợ đâu, vợ không phải lo đâu. Không phải sợ đâu. Không sợ đâu. Không sợ đâu mà. Anh bảo vợ cứ bình tĩnh, cứ an tâm đi. Không làm sao cả. Nếu mình không làm gì thì mình sợ cái gì? Đúng không? Mình không làm gì sợ gì, vợ không phải sợ đâu, ngồi lên xe đi về. Ở đấy thì anh đang suy nghĩ là khả năng là cái đội này nó cái đội này chắc là nó kiểu người nó nhằm mục đích gì đấy thôi, hoặc là người ta muốn bày mấy cái trò đấy để vô oan cho mình là người làm mất đồ, xong người ta sẽ trục lợi từ cái vấn đề đấy, thế thôi. Anh chỉ nghĩ mấy cái vấn đề thôi, hoặc là nó sẽ có vấn đề khác quanh quanh ở chung chung cái chỗ thế thôi. Đó, anh biết rồi, cái đội này anh không lạ gì, chỉ có giở trò để muốn lợi dụng chỗ của mình đấy mà. Mà cái thằng này anh thấy có mấy điểm rất là đáng nghi, với lại trùng một số vấn đề cái đấy. Cái này anh không tiện nói, vì có một số cái nó rất là giống cái một người nào đấy. Nói chung là anh thấy anh thấy nghi rồi. Cái này để xem, anh cũng chưa dám chắc, không dám nói với vợ đâu. Rồi cứ về đó, không sợ đâu nhá. Nếu mai sợ thì vợ không phải đi làm nữa, ở nhà đi, đừng có đi đâu đấy, tí nó lại người ta lại gặp, người ta lại giở trò là mệt nhá. Nhà mình dạo này nhiều chuyện lắm, không nên đi ra ngoài nhiều đâu. Đi làm thì phải đi làm chỗ đông người nhá, không đi vào rừng đâu. Đi làm thì cùng lắm, nếu mà vợ không ở nhà được thì đi xem một chỗ nào có hoa quả thì mình mua lại với người ta, xong là cắt mang đi bán lấy lời, đó là ít thôi, không phải đi vào rừng bóc măng nhá. Như đợt trước là anh sợ lắm đấy, thấy chưa, không phải đi đâu vất